Lễ tiễn biệt thiếu úy Đào Văn Long về nơi an nghỉ cuối cùng diễn ra vào ngày 17 tháng 6 tại nghĩa trang liệt sĩ xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay từ ngày còn nhỏ, thiếu úy Đào Văn Long đã có ước mơ trở thành phi công để chinh phục bầu trời và nối tiếp truyền thống gia đình. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sáng sớm ngày 17 tháng 6, hàng nghìn người thân, đồng đội, hàng xóm, bạn bè cùng các ban ngành địa phương và người dân đã có mặt tại nghĩa trang liệt sĩ xã Tam Hiệp, huyện Phúc Thọ, Hà Nội để tiễn đưa thiếu úy Đào Văn Long, sinh năm 1998, phi công phi đội 1, trung đoàn 920, hy sinh trong vụ máy bay rơi vào ngày 14 tháng 6 tại Khánh Hòa. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Sự hy sinh quá đột ngột của thiếu úy Đào Văn Long khiến người thân, bạn bè vô cùng đau đớn, xót xa. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Được biết, thiếu úy Long là con trai cả trong gia đình truyền thống phi công. Trước anh, trong dòng họ đã có 3 người từng được tham gia huấn luyện bay và bay. Trong đó, có 2 người bác là ông Đào Văn Sơn, ông Nguyễn Khắc Quang và một người khác đều là phi công tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nói về người con trai đã hy sinh, ông Đào Văn Nam, bố thiếu úy Đào Văn Long, PV, gạt ngang nước mắt kể, bản thân ông và mọi người trong nhà rất tự hào về truyền thống của gia đình, cũng như tự hào về người con trai Đào Văn Long. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trong trí nhớ của ông Nam, ngay từ ngày còn nhỏ thiếu úy Đào Văn Long đã có ước mơ trở thành phi công. Dù đỗ 3 trường đại học, nhưng Long chọn theo học tại trường sĩ quan không quân, quân chủng phòng không quân để nối tiếp truyền thống của gia đình và thực hiện ước mơ chinh phục bầu trời. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người thân, bạn bè, đồng đội khóc nghẹn trước sự ra đi quá đột ngột của thiếu úy Đào Văn Long. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngồi thất thần trước di ảnh cháu, ông Đào Văn Sơn, bác thiếu úy Đào Văn Long, giọng đau buồn nói, trước khi Long bước chân vào ngành phi công, ông Sơn có nói với cháu ngành này điều sướng nhất với bản thân là một mình điều khiển máy bay trên bầu trời. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đấy cũng chính là vinh dự to lớn. Không chỉ thế, tôi còn nhắc cháu khi đã ham bầu trời, bản thân phải phấn đấu học tập, rèn luyện sức khỏe để khi ngồi trong buồng bay trên bầu trời thấy vinh dự về nghề cũng như ý thức được trách nhiệm to lớn là người lính của hộ, góp phần vào việc bảo vệ vùng trời thiêng liêng của đất nước. Đôi mắt đỏ hoe, ông Sơn buồn rầu kể cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngồi bên cạnh ông Sơn, ông Nguyễn Khắc Quang, bác thiếu úy Đào Văn Long, cho hay, mỗi khi về quê, ông và con trai ông cũng như ông Sơn thường xuyên kể về cuộc đời phi công của mình. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhiều lần chia sẻ với mọi người trong gia đình về nghề phi công như vậy đã khiến cho tình yêu bầu trời trong thiếu úy Long lớn dần và luôn mong muốn trở thành một phi công giỏi. Ông Khang kể rằng, Long chọn trường sĩ quan không quân, quân chủng phòng không quân để trở thành phi công, đó chính là giấc mơ đã ấp ủ bấy lâu nay. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mỗi lần ngồi nói chuyện, Long thường nhắc, môi trường quân đội sẽ rèn luyện về bản lĩnh chính trị, ý chí, sự dũng cảm. Giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi bác cháu có dịp tâm sự, tôi thường nói với cháu, là một phi công trước hết phải có bản lĩnh, sự dũng cảm, phải dành cả cuộc đời để bảo vệ Tổ quốc. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tổ quốc đã trao cho mình một tài sản rất lớn nên khi đã làm nhiệm vụ mình phải gánh vác những trọng trách mà Đảng và Nhà nước giao cho. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Việc phi công hy sinh không phải hiếm, trên thế giới cũng có nhiều. Tuy nhiên, đây cũng là sự kiện để giáo viên và học viên nhà trường đúc rút được kinh nghiệm được để không còn những tai nạn như thế nữa, ông Quang tâm sự. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel.
ngày 14 tháng 6, máy bay Yak 52 mang số hiệu 9 của Trung đoàn 920, trường sĩ quan không quân, thuộc Quân chủng Phòng quân, Không quân, tổ chức bay huấn luyện đã rơi tại chân đập Suối Dầu, Cam Lập, Khánh Hòa. Hai phi công gồm Thiếu tá Lê Xuân Trường, 33 tuổi, trú tại Gia Lâm, Hà Nội, và Thiếu úy Đào Văn Long đã hy sinh. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thiếu tá phi công Lê Xuân Trường là giảng viên bay, viên đội trưởng, phi đội 1 Trung đoàn 920. Thiếu úy Đào Văn Long là học viên bay theo chí thức trẻ. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng.